rồi đem này rửa qua cái đi con này. Cứ hộ này cái vợt được. Cứ như này, hai tay chắc chắn vào. Cầm này nhá. Cầm nhấc lên cao tí. Chắc chắn nha. Chắc chắn nha. Không cá trôi đi đấy nha. Đi qua cái đuôi. Cá vào đấy là xong, không đi được. Con đừng lắc. Đừng lắc nhá. Đây là từ thôi. Đây, mẹ cho cá vào. Con đưa đây cho mẹ. Đưa rồi, con nhặt cái túi bóng ra rồi này. À đừng vứt. Đi mẹ đừng cái đồ nghề của mình đây. Người ta trôi thôi mình không lấy nữa nhỉ. Con đưa ấy đây cho mẹ. Đưa cái đấy mẹ dùng đồ nào. Đúng rồi, cái hòn đá đấy, cái hòn bên này ấy, đây. Ôi. Sâu nha. Cá to. To thì ngon. Cá cũng ăn được, cá thì cũng ngon lắm rồi. Có một con bé nhất trong đám này. Nó con cá mồm này nó khát nước này. Bám đi đâu đấy? Cá chú ơi. Bám đi đâu? Chọn con nào đi. Đấy, ba con.
Đấy thì cái nuôi cháu. Hai con to này. Bà lấy hết số này đi hộ cháu nhỉ? Cháu bán rẻ đâu đâu. Bán lấy hết. Nhà cũng không có tiếng ăn hết. Đó mà còn sống nhiều bắt lên ăn ngon thế nhỉ. Bắt lên nhỉ. Bé sướng lắm nhỉ. Bé sướng lắm. Cá ngon đó nhỉ. Bà 20.000 thôi. 20.000 à. Vâng, là cảm ơn nhé. Cảm ơn cháu nhé. Vâng, vâng. Đấy. Ôi, được tiền phải đếm chứ con. Không biết hôm nay mình thu nhập bao nhiêu chứ. Đúng không? Thu dọn đồ nghề nhá con nha. Tiền rồi nha. Lúc nào đi qua quán bảo mẹ nha. Để mua cái gì cho con ăn. Đúng không?